những khuôn mặt không còn giống trước. Xin chào, đây là hồ sơ bi kịch. Trong khoảng thời gian gần đây, một nhóm người hâm mộ đã bắt đầu nhận ra một điều rất lạ. Họ không nói về một scandal, không nói về một tai nạn, mà là về chính những người mà họ đã theo dõi suốt nhiều năm. Cùng một khuôn mặt, cùng một cái tên, nhưng có thứ gì đó đã thay đổi. Một ánh mắt không còn quen thuộc, một phản xạ không còn tự nhiên, một cảm giác khó gọi tên nhưng đủ để khiến người ta dừng lại. Ban đầu, đó chỉ là những bình luận rải rác dưới các video. Một vài người đặt câu hỏi. Rồi dần dần, số lượng người nhận ra điều này ngày càng nhiều. Họ bắt đầu so sánh hình ảnh cũ và mới, phân tích từng khung hình, từng cử động nhỏ, và từ đó một nghi vấn bắt đầu hình thành. Có phải những người đang xuất hiện trên màn ảnh không còn là chính họ nữa? Nguồn gốc của những nghi vấn này không xuất hiện một cách ngẫu nhiên. Chúng bắt đầu từ chính những người theo dõi lâu năm, những người đã quen với từng biểu cảm, từng cử chỉ của các nghệ sĩ. Họ là những người nhận ra sự thay đổi đầu tiên. Trong số đó, có một cái tên được nhắc đến nhiều lần. Đó là UN, một người kết nối tâm linh. UN không phải là người duy nhất đặt câu hỏi, nhưng anh là người đã đi xa hơn. Anh bắt đầu tìm cách lý giải những gì mình đang nhìn thấy. Đặc biệt là khi anh nhận ra một số nghệ sĩ xuất hiện trở lại trên màn ảnh, nhưng trông khác rất nhiều so với trước đây. Không chỉ là thay đổi về ngoại hình, mà là sự khác biệt trong cấu trúc gương mặt, trong hành vi, trong cách họ phản ứng trước ống kính. UN đã nhắc đến hai cái tên cụ thể: Địch Lệ Nhiệt Ba và Trần Đô Linh. Cả hai đều là những gương mặt quen thuộc, và cũng là những người mà anh cảm thấy có sự khác biệt rõ rệt nhất. Sự khác biệt đó không chỉ xuất hiện trong các bộ phim, mà còn trong những lần họ xuất hiện trước công chúng. Không thể giải thích đơn giản bằng việc thay đổi phong cách, hoặc do góc quay. Chính vì vậy, UN đã quyết định đi tìm câu trả lời. Trong một cuộc trao đổi, anh đã trực tiếp hỏi một người tên là Tiểu Vũ, hay còn gọi là Vu Mông Lung, một người đã không còn thuộc về thế giới này. Một người mà theo lời anh, hiểu rõ những gì đang xảy ra phía sau. UN đã đặt câu hỏi thẳng. Tiểu Vũ, anh có nhắc đến việc một số nghệ sĩ đã mất trong các nghi lễ hiến tế của giáo phái Sa Tăng, vậy mà những nghệ sĩ đã khuất này vẫn xuất hiện trên màn ảnh. Chuyện này xảy ra như thế nào vậy? Tiểu Vũ đã trả lời. Hiện nay, mặc dù công nghệ của Trung Quốc chưa thể trực tiếp nhân bản con người, nhưng họ có thể tìm những người đóng thế có ngoại hình giống với các nghệ sĩ và cho họ phẫu thuật thẩm mỹ, bao gồm cả tai và các nốt ruồi nhỏ. Câu trả lời chưa dừng lại ở đó. Sau đó, họ sử dụng trí tuệ nhân tạo để hoán đổi khuôn mặt và thay đổi giọng nói, hoặc cho họ đeo mặt nạ cao su silicone để khiến họ giống với các nghệ sĩ bản gốc hơn. Nhưng Tiểu Vũ cũng thừa nhận một điểm quan trọng. Dù có giống đến đâu, vẫn tồn tại những sai lệch. Anh nói rằng khi những người này xuất hiện trên các buổi phát trực tiếp, người hâm mộ vẫn có thể nhận ra thông qua những chi tiết rất nhỏ. Đó là những thứ mà công nghệ hiện đại, theo lời anh, vẫn chưa thể khắc phục hoàn toàn. Khi giả thuyết bắt đầu vượt khỏi giới hạn, cuộc trao đổi giữa UN và Tiểu Vũ tiếp tục. UN đặt thêm một câu hỏi. Có một thời gian anh liên tục thúc giục các nhà ngoại cảm chú ý đến Trần Đô Linh. Tại sao vậy? Câu trả lời lần này không còn dừng ở việc giải thích công nghệ, mà đi xa hơn. Sau khi tôi qua đời, tôi rất lo lắng cho một đồng nghiệp cũ của mình, đó là Trần Đô Linh. Tiểu Vũ phủ nhận những tin đồn tình cảm. Anh nói họ chỉ là đồng nghiệp. Nhưng anh nhấn mạnh một điều. Anh lo lắng cho cô ấy. Đặc biệt là từ giữa năm 2025. Thời điểm mà theo lời anh, một người đóng thế của Trần Đô Linh đã xuất hiện. Và sau đó một thông tin được đưa ra. Năm 2026, cô được cho là đã qua đời do xuất huyết trong một ca phá thai. Đây là điểm mà câu chuyện bắt đầu chuyển sang một tầng hoàn toàn khác. Tiểu Vũ mô tả rằng sau khi phát hiện ra điều đó, anh đã cầu xin một đấng tạo hóa giúp đỡ. Và theo lời kể này, những sinh vật được gọi là tộc rồng đã xuất hiện. Họ cùng anh đi tìm linh hồn của Trần Đô Linh. Địa điểm được nhắc đến là tầng hầm của một bệnh viện trực thuộc quân đội, nơi mà theo lời kể, có rất nhiều linh hồn khác cũng tồn tại. Những người được cho là đã mất sau khi bị lấy đi nội tạng để cấy ghép. Tiểu Vũ nói rằng họ đã đưa những linh hồn này đến một nơi an toàn và thực hiện một nghi thức gọi là tam thoái, một khái niệm liên quan đến việc rút khỏi các tổ chức nhất định. Theo lời kể, nếu không thực hiện điều này, những linh hồn đó sẽ bị điều khiển, sẽ trở thành những thực thể mang thù hận.
và không thể thoát khỏi vòng luân hồi. Câu chuyện tiếp tục đi xa hơn. Tiểu Vũ mô tả rằng Trần Đô Linh đã trải qua những năm tháng bị giam giữ trong một bệnh viện, nơi mà nhiều phụ nữ trẻ bị giữ lại, bị ép buộc trải qua các quá trình mang thai và phá thai. Anh nói rằng nguồn tinh trùng đến từ một nhân vật cấp cao, và những đứa trẻ sơ sinh được sử dụng cho mục đích cấy ghép. Đây là những chi tiết cực kỳ nghiêm trọng, nhưng cũng cần phải nói rõ. Không có bất kỳ bằng chứng xác thực nào được đưa ra cho những lời kể này. Câu chuyện vẫn tiếp tục. Theo lời Tiểu Vũ, vào tháng 1 năm 2026, Trần Đô Linh bị xuất huyết nặng. Và khi cô đang ở những giây phút cuối cùng, bệnh viện đã không cứu chữa. Thay vào đó, họ tiến hành lấy nội tạng để phục vụ cho những người đã chờ sẵn. Một hình ảnh được mô tả: cơ thể bị trói chặt, máu bị lấy, và danh sách người nhận đã được chuẩn bị từ trước. Không dừng lại ở đó, Tiểu Vũ còn nói rằng sau khi những cơ thể này mất đi, họ được đưa đến các địa điểm tế lễ. Những nghi lễ được cho là liên quan đến giáo phái. Các chi tiết được mô tả: những sợi chỉ đỏ, những chiếc túi vải, cơ thể còn chưa được xử lý vết thương, và tất cả diễn ra rất nhanh, trước khi bất kỳ ai bên ngoài kịp nhận ra. Sau đó, câu chuyện chuyển sang một khung cảnh hoàn toàn khác. Những linh hồn được đưa đi, được làm sạch bằng một thứ gọi là nước thánh suối rồng, được trao cơ hội lựa chọn. Và theo lời kể, tất cả đều đưa ra cùng một quyết định. Họ muốn chứng kiến một sự sụp đổ trước khi bước vào vòng luân hồi. Trần Đô Linh, trong câu chuyện này, được nói là đã lấy lại vẻ ngoài khi còn sống. Và cô khẳng định một điều, rằng những người xuất hiện trên màn ảnh sau tháng 10 năm 2025 không còn là người thật. Đây là điểm cao trào của toàn bộ câu chuyện. Một chuỗi giả thuyết được đẩy đến mức cực đoan nhất. Nhưng cũng chính tại đây, cần phải dừng lại. Bởi vì tất cả những gì vừa được kể chỉ tồn tại dưới dạng lời nói. Không có tài liệu, không có bằng chứng độc lập, và không có bất kỳ xác nhận chính thức nào. Khi tin đồn trở thành một sự thật trong nhận thức, sau khi những câu chuyện như vậy được lan truyền, điều đầu tiên thay đổi không phải là sự thật, mà là cách người ta nhìn nhận sự thật. Những đoạn video cũ được đào lại, những lần xuất hiện trước đây của nghệ sĩ được xem lại từng khung hình, không phải để thưởng thức, mà để kiểm tra. Mỗi ánh mắt, mỗi cử chỉ, mỗi khoảnh khắc dừng lại, tất cả đều bị đặt dưới một lớp nghi ngờ. Đến thời điểm này, toàn bộ câu chuyện đã đi qua nhiều lớp. Từ những nhận xét rất nhỏ của người hâm mộ, đến những phân tích chi tiết về ngoại hình và hành vi, rồi dần dần chuyển thành những giả thuyết phức tạp hơn. Và cuối cùng, trở thành một câu chuyện hoàn chỉnh. Khi đối diện với những câu chuyện như thế này, điều quan trọng không phải là tin hay không tin, mà là giữ được khoảng cách, giữ khả năng đặt câu hỏi, và phân biệt rõ giữa những gì đã được xác nhận và những gì chỉ đang được kể lại. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, bạn có thể để lại ý kiến của mình. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch ngay lúc này. Bởi vì còn rất nhiều câu chuyện khác. Những câu chuyện mà đôi khi, sự thật không nằm ở những gì chúng ta nhìn thấy đầu tiên. Và đôi khi điều đáng sợ nhất là khi chúng ta không còn chắc chắn về chính những gì mình đang thấy.